Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 57 Tuyệt thế đường môn là hình ảnh Hoắc Vũ Hạo đang cùng Hóa Thái Đầu nói chuyện thì Nana đến tìm gặp và nói cho hắn biết cô nàng chính là người của Thánh Linh Giáo. Bởi vì trong trận đấu lúc sáng, Hoắc Vũ Hạo đã dùng vong linh ma pháp tịch thu oán linh của nàng. Tuy nhiên, hắn không có ý định trả lại cho Nana mà hẹn sau 2 ngày thi đấu mới trả để tránh cô nàng làm phiền mình trong thời gian đó. Nghe lý do này, Nana cũng có cái nhìn khác về Hoắc Vũ Hạo. Ban nãy, cô đến trao đổi với hắn chỉ cần hắn trả lại oán linh cho mình thì thân thể trong trắng của cô sẽ thuộc về hắn. Nhưng không ngờ rằng tên nhóc kia mới 15 tuổi lại thật sự đỏ mặt và từ chối. Nghĩ đến đây, Nana chợt suy nghĩ hắn có khả năng thu phục oán linh thì có lẽ sẽ giúp cô thoát khỏi giáo phái tà ác kia. Bởi vậy, cô nàng đã nói ra thân phận của mình là đệ tử Thánh Linh Giáo. Khi xưa, cha mẹ cô bị đám người này ép đến nỗi phải tự vẫn, nhưng ngay cả khi họ qua đời rồi, chúng vẫn không tha mà giam giữ linh hồn họ khiến hai người vĩnh viễn không thể siêu thoát. Vì mang vũ hồn u linh giống mẹ nên Nana cũng bị Thánh Linh Giáo nhắm tới. Cô bị bọn chúng khống chế linh hồn và giao ước khi tu vi đạt tới cấp 60 sẽ chính thức để cô gia nhập tổ chức. Tới lúc đó, họ sẽ phóng thích linh hồn cha mẹ để hai người có thể siêu thoát. Chính vì thế, biết được khả năng đặc biệt của Vũ Hạo, cô nàng đã cầu xin hắn giúp mình cứu lấy linh hồn của cha mẹ. Sự việc đại thành, cô sẽ cam tâm tình nguyện làm nô tỳ của hắn suốt đời. Nghe vậy, Vũ Hạo hết sức kinh hãi, hắn hỏi sao Nana không cầu cứu học viện, nhưng cô nàng cũng bất lực vì họ căn bản là cùng một ruột. Không lâu trước đây, cô tận mắt thấy một vị trưởng lão che mặt của Thánh Linh Giáo đang đêm khuya đi vào tổng bộ Minh Đức Đường. Tinh thần tham chắc của Hoắc Vũ Hạo cho thấy cô nàng hoàn toàn nói thật nên đã đồng ý sau cuộc thi sẽ giúp Nana cứu người nhà bởi vì hắn cũng là một cô nhi. Màn đêm rất nhanh nhường chỗ cho bình minh ló dạng. Sáng hôm sau, Hoắc Vũ Hạo lại tiếp tục ra sân tiếp nhận khiêu chiến với các hồn đạo sư của đế quốc Nhật Nguyệt. Sau trận thắng mở màn thì Quý Tuyệt Trần đã ra sân, đối thủ này của Hoắc Vũ Hạo mạnh hơn những người trước đó rất nhiều. Anh ta được mệnh danh là kiếm si và được Minh Đức Đường ban cho tư cách khiêu chiến bất kỳ ai của đế quốc Nhật Nguyệt. Bởi thế, khi người này xuất hiện, toàn bộ khán đài đều bàn tán sôi nổi. Nhưng theo bước chân người này tiến lại gần, Hoắc Vũ Hạo vậy mà không cảm nhận được bất cứ dao động hồn lực nào trên người gã. Ngay khi cuộc chiến vừa bắt đầu, Quý Tuyệt Trần lập tức thi triển ra một kích kiếm ý tung hoành. Áp lực trên thân kiếm phát huy ra rất nhanh, khiến toàn bộ người có mặt kinh hãi. Trước sự nghiêm túc của đối thủ, chiến ý của Hoắc Vũ Hạo cũng bùng lên, hắn mau chóng phóng thích ra quân Lâm Thiên Hạ đối chọi lại. Tuy nhiên không ngờ rằng một đòn này lại bị kiếm ý của thiếu niên kia phá vỡ. Vì vậy, Vũ Hạo quyết định khai mở vũ hồn băng đế. Ngay khi cảm nhận được khí tức của hoang cổ hung thú, Quý Tuyệt Trần cũng kinh ngạc, nhưng đây không phải là thứ anh ta muốn. Kiếm ý trên người nháy mắt gia tăng, nhìn sâu vào mắt Hoắc Vũ Hạo, kiếm si bất chợt lên tiếng: "Loại khí tức này của ngươi tuy có thể ngăn chặn kiếm ý của ta, nhưng ta muốn ngươi chân chính sử dụng sức mạnh của mình, chứ không phải mượn sức của kẻ khác." Nghe vậy, không chỉ Hoắc Vũ Hạo mà toàn bộ cường giả đang ngủ say trong thức hải của hắn cũng tỉnh giấc, bởi từ trong kiếm ý của thiếu niên kia, họ cảm nhận được mối uy hiếp trước nay chưa từng có. Chỉ trong tích tắc, đối diện áp lực cực lớn, Hoắc Vũ Hạo đã giải phóng ra toàn bộ sức mạnh tinh thần của bản thân. Khi cảm nhận được tinh thần lực vô cùng thuần khiết này, Quý Tuyệt Trần đã lớn tiếng cảm thán: "Ngươi xứng đáng là đối thủ của ta." Sau câu nói ấy, cả hai tách ra, sau đó lần nữa va chạm. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo đang ở trong trạng thái huyền diệu dung hợp, đối diện áp lực kiếm ý cường đại khiến tiềm năng kích phát, vận mệnh nhãn tự động mở ra. May là xung quanh cơ thể Hoắc Vũ Hạo lúc này được bao bọc bởi hào quang mãnh liệt, nếu không e là con mắt thứ ba này đã phải bại lộ. Ở phía đối diện, nội tâm Quý Tuyệt Trần bỗng cảm nhận được một nỗi khiếp sợ khó có thể hình dung. Kiếm ý bản thân đã đề thăng đến cực hạn, nhưng chạm đến Hoắc Vũ Hạo vẫn như thiêu thân lao vào ngọn lửa. Thiên Ngoại Vẫn Thạch kiếm của gã bạo phát uy lực kinh người, mặt đất kiên cố xuất hiện một cái rãnh sâu không đáy. Hoắc Vũ Hạo hơi xoay thân mình, hắn không có kiếm, chỉ có nắm đấm, không dùng hồn kỹ nào, cũng không phóng ra ám kim khủng trảo, mà là một quyền thuần túy tràn ngập khí thế thiên thượng địa hạ, duy ngã độc tôn. Trên đài chủ tịch, Kính Hồng Trân cũng bật dậy, lão giật mình vì bản thân không thể phân tích lý giải được sự va chạm của một quyền một kiếm kia. Tại khoảnh khắc quyền và kiếm va chạm, một tiếng nổ kịch liệt bạo vang, Hoắc Vũ Hạo và Quý Tuyệt Trần đều bị chấn bay ngược về. Hiển nhiên, một cách này đã định phân thắng bại, nhưng kết quả ra sao sẽ được công bố ở tập sau các bạn nhé. Theo các bạn, ai sẽ là người giành chiến thắng? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.